chính trong tuần. Trung Quốc tiếp tục hạ lãi suất các khoản vay kỳ hạn 1 năm và 5 năm, lần lượt là 5 và 15 điểm phần trăm. Nhóm chuyên gia JP Morgan, tháng 9 sẽ là lần cuối Fed tăng mạnh lãi suất. Fed sẽ không tiếp tục đánh đổi tăng trưởng bằng cách tiếp tục tăng mạnh lãi suất sau kỳ họp tháng 9. Bộ Công Thương dự kiến chỉ số sản xuất công nghiệp năm nay tăng 9,5% và tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng năm nay dự kiến tăng 18,3%. Bộ Tài chính cho biết tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công 8 tháng ước đạt gần 39,2% kế hoạch năm Thủ tướng giao, thấp hơn so với mức 40,6% của cùng kỳ năm ngoái. Lần thứ 15, giá thép xây dựng trong nước giảm đến 400.000 đồng một tấn. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Ngay sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua giảm điểm trong ngày thứ hai đầu tuần. Tuy nhiên thì đã tăng điểm trở lại trong 3 ngày giữa tuần. Và đến ngày thứ 6 khi mà VN Index chạm vào cái vùng kháng cự rất là mạnh tại 1.300 điểm thì áp lực bán đã tăng lên khiến cho thị trường giảm điểm. Đóng cửa tuần thì VN Index vẫn tăng 13 điểm, tương đương với mức tăng là hơn 1%. Dòng tiền có sự lan tỏa rất tốt ra các nhóm ngành. Trong đó nhóm ngành tăng giá mạnh trên 2% là nhóm dầu khí, tiện ích, bán lẻ, phân bón và thép. Đặc biệt nhóm dầu khí tăng rất là tốt trong tuần qua nhờ thông tin là PVN đề xuất làm tổ hợp lọc hóa dầu trị giá 18 tỷ USD. Thanh khoản tuần qua tiếp tục suy giảm 1,9% so với tuần trước đó. Trong đó thanh khoản tăng ở nhóm dầu khí với mức tăng là 30%, còn lại thì hầu hết các nhóm ngành khác đều có thanh khoản giảm. Vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy không biết là tình hình mua bán của khối ngoại trong tuần qua diễn biến như thế nào và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì khối ngoại lại quay lại bán dòng với giá trị bán dòng là 541 tỷ. Các mã được mua nhiều là Vinamilk, PVD và Masan. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là Kinh Bắc, Vinhome và Hòa Phát. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tăng mạnh tới 178 điểm cơ bản, lên mức là 3,77%. Tỷ giá cũng tăng 45 đồng lên mức là 23.280 đồng và 23.590 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Trong tuần này thì chúng ta sẽ chỉ giao dịch có 3 ngày thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ bước vào cái kỳ nghỉ lễ khá là dài ngày, kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9. Và theo quan sát của chúng tôi thì thông thường trước cái kỳ nghỉ lễ dài ngày thì thị trường sẽ khó mà có thể tăng mạnh được. Bởi vì tâm lý của nhà đầu tư là đều mong muốn bán trước kỳ nghỉ lễ xảy ra để tránh những cái rủi ro có thể xảy ra trong kỳ nghỉ lễ. Ví dụ như là thị trường chứng khoán Mỹ thì có thể giảm mạnh, hay là giá dầu cũng có thể giảm sâu trong cái kỳ nghỉ lễ này. Do đó thì trong giai đoạn 3 ngày tới, lực cầu có thể sẽ ít đi và lực bán cũng có thể sẽ tăng lên đôi chút để mà tâm lý của nhà đầu tư họ sẽ cảm thấy an tâm hơn và bình tĩnh hơn trước cái kỳ nghỉ lễ kéo dài như vậy. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Và trong tuần vừa rồi thì chúng tôi có nhận được nhiều câu hỏi của quý nhà đầu tư về điểm giống nhau giữa đợt downtrend lần này và năm 2018. Vậy không biết là anh Hoàng có đánh giá như thế nào về điểm tương đồng và khác biệt giữa hai đợt downtrend này không ạ? Điểm giống nhau đầu tiên giữa hai lần downtrend đó là chúng đều bắt nguồn từ việc Fed tăng lãi suất. Tất nhiên là mỗi cái lần downtrend giữa hai năm đều có những cái lý do khác nhau nữa. Ví dụ như là trong năm 2018 thì chúng ta phải kể đến cái cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc. Và trong năm 2022 thì chúng ta phải kể đến cái việc chính phủ làm trong sạch thị trường thông qua việc bắt một số các đối tượng liên quan đến việc là thao túng thị trường chứng khoán, ví dụ như là anh Quyết chẳng hạn. Điểm giống thứ hai là cái mức độ giảm điểm giữa hai lần downtrend của năm 2018 và năm 2022 là cũng khá gần nhau. Cả hai lần thì VN Index đều giảm khoảng tầm 25% kể từ đỉnh. Và chúng tôi cũng có tính toán cái hệ số correlation giữa 2 năm và thấy rằng cái hệ số correlation đạt là 0,87 lần, tức là khá sát cái ngưỡng tối đa là 1 lần. Và điều này cho thấy rằng cái mức tương đồng giữa hai lần downtrend của năm 2018 và 2022 là vô cùng gần nhau. Dạ vâng, và như anh nói thì là hai đợt downtrend này có rất là nhiều điểm tương đồng đúng không ạ? Vậy thì không biết là điểm khác nhau giữa hai đợt downtrend lần này là gì và liệu nhà đầu tư có thể áp dụng gì vào thị trường hiện tại cho chiến lược đầu tư của mình không ạ? Hiện tại thì chúng tôi có tiến hành vẽ lại đồ thị của năm 2018 và năm 2022. Có hai loại đồ thị. Đồ thị thứ nhất là về điểm số của 2 năm và đồ thị thứ hai là về mức giảm kể từ đỉnh giữa 2 năm 2018 và năm 2022. Và từ hai đồ thị này chúng ta có thể đưa ra được vài cái kết luận như sau. Thứ nhất là trong cái giai đoạn đầu của downtrend ấy,
thì VN Index đã giảm nhanh hơn trong năm 2022. Và thứ hai là trong cái giai đoạn giảm sau đó nữa ấy, thì cái đợt downtrend của năm 2022 đã mạnh hơn năm 2018 khá là nhiều. Cụ thể là trong năm 2018 ấy, thì cái đáy sau của đợt giảm là khoảng tầm 890 điểm, tức là thấp hơn so với cả đáy đầu ở khoảng tầm 923 điểm khá là nhiều. Còn trong năm 2022 thì đáy sau của đợt giảm là khoảng 1.150 điểm, chỉ thấp hơn cái đáy đầu là khoảng 1.160 điểm đôi chút mà thôi. Nói tóm lại thì trong năm 2022 thị trường đã giảm nhanh hơn trong giai đoạn đầu khoảng tầm 3 tuần đầu tiên. Tuy nhiên thì sau đó thị trường đã giảm ít hơn và cũng hồi phục nhanh hơn năm 2018 khá là nhiều. Và do đó thì dựa trên tình hình thị trường hiện tại thì chúng tôi cho rằng nhà đầu tư có thể kỳ vọng hai điều ở thị trường ở thời điểm hiện tại. Thứ nhất là đợt downtrend của năm 2022 này thì đang mạnh hơn so với năm 2018 khá là nhiều. Lý do theo chúng tôi là bởi vì tỷ lệ nhà đầu tư hiện tại đã cao hơn năm 2018 rất nhiều rồi. Tổng số lượng tài khoản hiện tại đã gấp khoảng 3 lần số lượng tài khoản của năm 2018. Và do đó thì chúng tôi kỳ vọng rằng sóng hồi của năm 2022 như hiện tại có thể sẽ đi xa hơn so với năm 2018. Thứ hai là nếu như mà so với cả năm 2018 ý, thì về mặt thời gian hồi thì chúng ta mới chỉ đi được khoảng tầm hơn một nửa thời gian thôi. Tức là năm nay thì chúng ta mới chỉ hồi được khoảng tầm 1,5 tháng thôi. Còn tổng thời gian hồi của năm 2018 thì nó rơi vào khoảng tầm gần 3 tháng. Và do đó thì chúng ta vẫn có thể kỳ vọng rằng thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ vẫn tiếp tục là tích cực trong khoảng tầm ít nhất là 1 tháng tới. Nói tóm lại là ngưỡng kỳ vọng hợp lý cho con sóng lần này theo quan điểm của chúng tôi là khoảng tầm 1.360 điểm với kỳ vọng là trong khoảng tầm 1 tháng tới. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.